Mến chào các anh chị, mến chào các bạn. Huệ hoan hỉ lại trở lại với các anh chị cùng các bạn buổi hôm nay. Các anh chị cùng các bạn ở khu vực đó như thế nào? Chứ ở khu vực của Huệ thì trời mưa nồm và rất là có nhiều nước. Và hôm nay thì Huệ cảm thấy rằng nắng mưa thì là việc của trời. Thế còn cái việc mà tương tư hay là việc yêu là của ta với chàng. Thế thì hôm nay Huệ sẽ có một cái trải bài đối với cái chủ đề là vì sao chúng ta yêu họ. Hay nói cách khác, chúng ta có đi tìm hiểu cái nỗi nhớ cũng như là cái tình yêu của chúng ta dành cho họ. Thì chúng ta xem là có cái nguồn cơn từ đâu. Bởi vì Huệ biết được là có rất nhiều người là cũng chẳng hiểu có lý do vì sao mà cứ yêu mà không rời được, chưa rời được. Mà cũng có những lúc yêu thì hạnh phúc, nhưng cũng có những lúc yêu thì mang lại rất nhiều khổ đau. Thế thì cái tình yêu của chúng ta nó có một cái giá trị mà phải thấy rằng nó có cái sự thiên biến vạn hóa mà chúng ta khó có thể giải quyết bằng cái lý trí của chúng ta được. Bởi vậy mà Huệ có một cái trải bài vui chúng ta nhé. Đó chính là vì sao chúng ta yêu họ. Và trong cái tình yêu này thì vì sao chúng ta hay nghĩ đến họ nhiều như vậy nhé. Đó. Thì hôm nay có 2 cái tụ bài cho các anh chị chọn nhé. Đấy. Đây là cái trải bài này thì với tất cả mọi người nhé, các anh chị nhé. Với những cái mối quan hệ mà chúng ta đang hạnh phúc cũng được. Và những mối quan hệ mà chúng ta đang có sự ngừng nghỉ. Hoặc là những mối quan hệ mà chúng ta đã có một cái sự ngắt kết nối để chúng ta có cái thời gian dành cho nhau. Đấy. Nhưng trong cái tình cảm của chúng ta vẫn còn các anh chị nhé. Vẫn còn mà, nên chúng ta mới gọi là vẫn là cái tình yêu của chúng ta vẫn có. Đó chính là tụ số 1 các anh chị này, tụ số 1. Tụ số 2 đó. Chúng ta đi vào tụ số 1 nhé. Tụ số 1 và tụ số 2 của chúng ta. Đây là 2 lá bài mà tí nữa chúng ta sẽ xem là cái nội dung gì chính ở đó nhé. Vậy sẽ check cái năng lượng của các anh chị trước đã nhé. Chúng ta sẽ cùng có một cái trải bài mang lại cái sự hân hoan cho mình, hoặc là một cái sự mà chúng ta vẫn đang có một cái băn khoăn là vì sao chúng ta yêu họ, vì sao chúng ta hay nhớ đến họ như vậy. Thì cái năng lượng của anh chị như thế nào nhé. Nó ra ngay một cái lá dầu queo này, bánh xe số phận của các anh chị này. Đấy, thứ hai của các anh chị hoặc họ nhé, bởi vì nó có liên quan đến cái năng lượng của cả hai mà chúng ta đang nghĩ cả họ và cả chúng ta mà. Các anh chị tụ 1 ơi, các anh chị là những người có cái tiềm thức rất tốt đấy. Các anh chị có cái tiềm thức rất tốt đấy. Mọi nhìn thấy các anh chị có tiềm thức rất là tốt luôn. Đó. Đó. Nếu như xét về năng lượng của cái cặp đôi mà chúng ta đang nghĩ đến đây này, chúng ta hoặc là cái người đó nhá. Hai, các anh chị cứ tự nhận lấy cái phần của mình và phần còn lại của họ hoặc là của mình. Đây là một cái mối quan hệ định mệnh với nhau. Do vậy mà chúng ta có cái sự kết nối, nó mang cái tính chất là giá trị của một cái vòng đời của mình. Định mệnh hay vòng đời, hay nói cách khác đó là một giá trị mang lại cho chúng ta như là một cái định mệnh của mình ấy. Do vậy mà khi các anh chị gặp họ thì ở bên họ hoặc là chúng ta có tương tác với họ, chúng ta đầy đủ mang lại cho chúng ta những cái cảm xúc nó giống như là một cái sự hân hoan, một cái giá trị rất là khác biệt so với những mối quan hệ khác. Thế còn trong năng lượng của họ thì chúng ta cũng, các anh chị, nếu như các anh chị xem trải bài này, bởi vì những người hay xem trải bài thì chúng ta mới là cái người kết nối tâm linh cao, thì các anh chị chính là cái người đã mang một cái giá trị tâm thức rất là tốt đây. Các anh chị đã trở thành những người mà có cái tiềm thức mà thức dậy, và các anh chị chính là người mà mang lại cho các anh chị những cái giá trị liên quan đến những tiền kiếp của mình. Và trong những cái giá trị đó thì các anh chị đang được đón nhận rất nhiều những cái sự chân thực nhất của vũ trụ các anh chị nhé. Sự chân thật của vũ trụ chỉ khi chúng ta được đón nhận, chúng ta mới mở toang ra được những cánh cửa của trí tuệ của mình thôi. Bởi vậy mà các anh chị là những người mà nếu như so với những cái giá trị của những người khác thì mình chính là người đi trước. Hay là chính xác là mình là những người mà đã đến cái thế giới của chúng ta này, thế giới ta bà của chúng ta này.
gọi là cái thế giới loài người của ta này rất là nhiều kiếp rồi. Do vậy mà các anh chị đã đang có cái hành trình đi tìm về chính cái cội nguồn của mình, và các anh chị đã là những người mà đang trên hành trình thức tỉnh tâm linh đó. Nên các anh chị ra cái lá bài này, bởi vì cái người xem trải bài này chính là cái người như vậy. Thế còn họ là những người mà tương tác với các anh chị để sinh ra cái mối quan hệ đó, và để giúp cho các anh chị thức tỉnh, giúp cho các anh chị có những cái trải nghiệm. Bởi vậy mà các anh chị nhìn thấy ở họ, cũng như là họ đến để mang lại những cái giá trị cho các anh chị như thế, thì lên các anh chị thấy ở họ là những người có đầy cảm xúc, cái người mà luôn luôn có một cái cảm xúc đong đầy trong cái mối quan hệ này đó. Khi tương tác, khi đón nhận hoặc là khi bắt gặp, chỉ cần ánh mắt nhìn nhau thôi, chúng ta cũng có cảm xúc đong đầy. Chỉ cần lời nói hay tin nhắn của họ thôi, các anh chị cũng đã có những cái rung cảm, rung động. Và hầu như cái tâm trí của các anh chị, dù khi làm bất kỳ điều gì, hoặc là khi chúng ta có cái giá trị mà liên quan đến cái chuyện tình cảm, đi đâu, làm gì, hay kể cả ngay khi các anh chị ngồi một mình, thì họ cũng là cái người vây quanh các anh chị đây. Họ chính là những cái người mà King of Cups, có người mang lại cho các anh chị cái cảm xúc sâu sắc, mang lại cho các anh chị những cảm xúc mới mẻ, và hoặc là mang lại cho các anh chị những cái giá trị mà các anh chị cảm nhận được nó có một sự đong đầy về cảm xúc ở trong đó. Như vậy tình yêu là gì? Tình yêu chính là theo một cái định nghĩa khái niệm của một cái người mà Huệ cũng rất là mến mộ chị đó. Chị nói rằng tình yêu là cái khoang cảm xúc của chúng ta được lấp đầy bởi đối phương. Thế thì với cái khoang cảm xúc của chúng ta được lấp đầy bởi những cái giá trị tốt đẹp như thế, thì chúng ta là yêu rồi đấy. Đó, bởi vậy mà cái con người mà đang mang cho chúng ta cái khoang cảm xúc được lấp đầy đó, nó chính là định mệnh của mình. Một cái định mệnh mà vũ trụ đã sắp đặt đến để giúp cho các anh chị tụ một của chúng ta đây là những người mà được thức tỉnh, là một người được trải qua những cái giá trị, mang cái cảm xúc sâu sắc và mang những cái giá trị, các anh chị còn trở thành những người chữa lành nữa các anh chị nhé. Bởi vậy mà đây chính là những người mà đang từng bước đi chữa lành cho chính bản thân mình trước, chữa lành cho chính con tim của mình trước, cho chính cái tâm của mình trước, rồi các anh chị sẽ dần dần khai thông trí tuệ để các anh chị dẫn bước tiếp theo những người theo hữu duyên với mình, hoặc là gọi là cộng đồng của bản thân mình. Và bên cạnh các anh chị thấy rằng cái người mà đang trong mối quan hệ tình yêu của anh chị luôn luôn là cái người trong tâm trí đấy, đứng bên Ni cũng thấy, mà đứng bên Mô cũng thấy đấy, giống như là chúng ta nói rằng bên nọ bên kia chúng ta đều thấy họ hết. Và ngay cả trong cái lúc mà chúng ta không có nghĩ đến họ đâu, thì hình ảnh của họ cũng vẫn nằm trong tâm của các anh chị đó. Và đây các anh chị nhìn thấy đây, bản thân của các anh chị đây, lúc vui thì cũng là có, lúc buồn cũng có đấy. Đây, lúc thì rất là vui, hớn hở, hoan hỉ. Còn lúc mà chúng ta có sự buồn thì chúng ta cũng vẫn có họ mà. Đấy, bởi vậy mà cái tâm trí của các anh chị hình như nó được choáng ngợp bởi con người đó. Thế thì cái con người mà đã làm cho các anh chị có những cái tâm trí như vậy rồi, thì khẳng định rằng đây là một tình yêu đích thực. Một cái tình yêu mà các anh chị đã dành cho họ một cách chân thành. Một tình yêu mà các anh chị đang có những cái bước hành trình. Các anh chị được chữa lành cho chính bản thân mình, và các anh chị sẽ còn soi sáng, được khai thông, khai mở để giúp cho anh chị chữa lành cho những người khác nữa. Bởi vậy mà đây là một tình yêu đích thực được vũ trụ ban đến để giúp cho các anh chị được có cái trải nghiệm về tình cảm, về cảm xúc, về giá trị yêu thương. Nhưng hãy thấy rằng ở trong cái sự yêu thương này vẫn có những nét buồn. Như vậy cái nét buồn này thì do cái sự tương tác. Bởi vì nếu chúng ta thấy rằng nếu chúng ta vẫn cứ lúc nào cũng vui, thì cái niềm vui nó cũng chỉ có một giới hạn thôi mà. Thế còn nếu chúng ta vui quá thì cái sự vui quá đó nó làm sao để cho chúng ta được thức tỉnh được. Bởi vì chúng ta luôn có sự đắm chìm trong đam mê, đắm chìm trong những cái giá trị mà mang lại cho chúng ta cái sự hân hoan quá, thì chúng ta cũng khó có thể mà giúp cho chúng ta bừng tỉnh được. Nên vẫn có những nét mà chúng ta vẫn có những cái lúc mà cần suy tư, ngồi ngắm nhìn. như với một cái phong thái, chúng ta thấy rằng cái phong thái của chúng ta không buồn quá đâu. Buồn ở đây là chúng ta chỉ suy tư thôi, chứ không phải là buồn thấu đó. Vậy trong cảm xúc của chúng ta đối với cái người tương tác là như vậy các anh chị nhé. Đó, đây, vì sao chúng ta lại yêu họ như vậy? Vì sao chúng ta lại yêu họ như vậy? Tại sao tâm trí của chúng ta luôn hướng về họ, cho dù họ có những lúc làm cho chúng ta có tổn thương mà.
những lúc chúng ta bị tổn thương, những lúc chúng ta bị có những cái giai đoạn mà chúng ta cảm thấy rằng nó hình như mang lại cho chúng ta sự khó suy xét, khó vân vân. Thế nhưng mà cái người đang tương tác với các anh chị đó, họ chính là người bậc thầy của anh chị đấy. Bởi vì các anh chị yêu bằng cả tâm trí, yêu bằng cả trái tim, và người ta chính là người The Medicine. Đây chính là một cái người bậc thầy được vũ trụ dẫn đến để dìu chúng ta đi trên hành trình của mình. Bởi vậy mà con người này sẽ khó có thể khi chưa hoàn thành sứ mệnh của họ, khó có thể họ rời đi lắm. Bởi vì người thầy thì bao giờ cũng đã có cái sự cam kết rằng cần phải dạy cho trò của mình đủ những cái năng lượng, đủ những cái giá trị thì người thầy mới cho tốt nghiệp. Vậy khi chúng ta chưa học được, chúng ta vẫn còn đang trong cái sự thức tỉnh, chúng ta mới đang trong cái giá trị mà có những cái vẫn còn mông lung, chúng ta chưa nhìn soi rõ vấn đề, chúng ta vẫn lúc vui, lúc vẫn chưa vui, thế thì chúng ta đã chưa học xong bài cả. Còn khi nào chúng ta phải là con người mà chúng ta nhìn thấu mọi vấn đề thì bài học của chúng ta mới xong. Vậy cái cuộc hành trình của chúng ta trong cái tình yêu này nó còn kéo như thế nào nữa? Thì các anh chị nhìn vào đây, họ chính là một người thầy, họ chính là những cái giá trị mà mang đến cho chúng ta để giúp cho chúng ta thay đổi, giúp cho chúng ta chuyển hóa, hoặc là giúp cho chúng ta phát triển. Thế thì họ là một trong những nhà ảo thuật gia. Khi đã trở thành nhà ảo thuật gia rồi thì họ thiên biến vạn hóa. Chúng ta thích ứng với họ thôi, và chúng ta học được giá trị gì từ cái thiên biến vạn hóa của họ thôi, chứ chúng ta không có xoay chuyển để mà chúng ta gọi là mang cái tính chất mà kìm hãm, hoặc là mang tính chất gò bó, hoặc là mang tính chất có một cái điều gì đó mà chúng ta nắm được họ. Người ta đã trở thành bậc thầy thì người ta khó cho mình nắm được lắm. Chỉ có cái chúng ta học đến đâu, chúng ta ngấm đến đâu và chúng ta thấm được đến đâu. Đây, đó, bạn khi bên cạnh người này, bạn sẽ trở thành một người có cái cảm xúc, một cái cảm xúc dâng trào, một cái cảm xúc được phát triển từ bên trong sâu thẳm của các bạn. Khi các bạn được bừng lên cái cảm xúc này, các bạn được đong đầy cái cốc cảm xúc của các bạn đã giơ những cái bàn tay của chúng ta lên để chúng ta cảm nhận rằng đây chính là sự đón nhận. Chúng ta mang giá trị đón nhận các bạn nhé. Đó, người thầy dẫn dắt đang xoay chuyển chúng ta để chúng ta đón nhận những giá trị bài học. Thì đương nhiên rồi, có những bài học giống như chúng ta phải bịt mắt lại, giống như chúng ta đang đi mò đường, giống như chúng ta chẳng có hiểu gì về họ cả, giống như chúng ta đang có một cái sự mông lung ở trong cái đầu của mình. Bởi vì họ cho chúng ta những bài tập khó, họ cho chúng ta những cái giá trị mà chúng ta không có thể nhận biết được ngay, mà chúng ta cần phải có sự tĩnh tại. Các anh chị nhé. Đấy, đối với các anh chị tụ 1 này, vì sao các anh chị cần phải tĩnh tại, các anh chị mới nhận rõ ra được cái bài học mà người ta mang đến cho các anh chị. Và các anh chị sẵn sàng đón nhận nó đây, thì các anh chị sẽ phá được cái này. Các anh chị sẽ trở thành con người mà nó vững chãi, nhìn thấu, nhìn xa, nhìn rộng hơn. Đó, từ cái sự chuyển hóa này. Đấy, và các anh chị sẽ có mang một cái giá trị sức mạnh để các anh chị vượt qua những bài học của họ mang đến. Bởi vậy mà trong cái câu chuyện mà vì sao chúng ta yêu họ, chúng ta có những cảm xúc đong đầy, chúng ta có những giá trị được lấp khoảng trống của chúng ta, được lấp đầy những khoang cảm xúc hạnh phúc, nhưng cũng những lúc khoang cảm xúc của chúng ta bị họ làm cho tổn thương. Cái sự tổn thương này nó cũng vẫn là bài học các anh chị nhé, vẫn là bài học nhé. Đó, để giúp cho chúng ta có sự tỉnh ra, để chúng ta tìm ra được cái phương hướng. Đây là cái mất cái phương hướng thì chúng ta mới đang bị mông lung. Còn khi chúng ta đã tìm ra được phương hướng rồi, chúng ta vững chãi ngồi để mà đón nhận, vững chãi ngồi để mà nhìn ngắm, và vững chãi ngồi để mà giải quyết cái vấn đề của họ và của bạn. Đó, và khi chúng ta đã có đủ sức mạnh như thế này rồi thì con người dẫn dắt của chúng ta đây, họ thấy rằng đó chính là bài học mà đang được có sự hoàn thành. Các anh chị nhé, bài học đang được có sự hoàn thành. Thế thì chúng ta sẽ xem tiếp là vậy cái bài học mà đang được có cái sự hoàn thành như vậy thì tiếp theo họ sẽ dẫn dắt chúng ta đến cái cung bậc như thế nào nữa nhé. Vậy nhìn tiếp.
cái cung bậc như thế nào nữa. Vậy những anh chị xem trải bài ngày hôm nay, các anh chị đang có một cái mối quan hệ mà Huệ thấy rằng nó rất là sâu sắc. Cái tình cảm, tình yêu giữa anh chị với họ rất là có cái sự liên quan đến sự dẫn dắt thầy, bậc thầy dẫn dắt của các anh chị đấy, bậc thầy dẫn dắt. Do vậy mà các anh chị ấy sẽ là cái người học trò ưu tú hay không là do các anh chị có cái sự đón nhận được những giá trị bài học đó hay không. Còn họ là những người mà ở trên bậc của chúng ta, nên họ đang có cái sự dẫn lối cho chúng ta đấy các anh chị nhé. Bài học sẽ kết thúc và vũ trụ cũng sẽ cho nó kết thúc khi các anh chị có những cái đong đầy trong bản thân của các anh chị đây. Kết thúc ở đây là như thế nào đấy. Bài học này đi bao xa các anh chị, đẹp lắm. Vậy thấy rằng đây, các anh chị thấy rằng cái bài học này nó sẽ được kết thúc khi các anh chị có giàu tình yêu thương trong chính bản thân của các anh chị. Ngoài cái tình cảm xúc đong đầy, các anh chị còn biết sẻ chia, biết yêu thương, và anh chị tỏa ra cái năng lượng ánh sáng đó. Từ khi các anh chị có cái mông lung này, các anh chị phải tỏa ra được cái năng lượng ánh sáng. Cái năng lượng ánh sáng này đó chính là sự sẻ chia về con người, sự sẻ chia về tài vật, sự sẻ chia về tình cảm, cũng như là sự sẻ chia để thấu hiểu cái cõi, người ta gọi là cái tâm của chúng ta. Thì lúc đó vũ trụ sẽ cho cái cuộc hành trình của các anh chị kết thúc bởi những cái sự như là cái người ta gọi là ảo thuật ra, để mà nó tạo một cái guồng lặp, nó cứ guồng quay, lúc thì hân hoan, lúc thì lại u buồn, u uất. Thế nhưng mà cái vòng lặp này nó sẽ được kết thúc, và vũ trụ cho kết thúc khi các anh chị trong thâm tâm của các anh chị nó vững vàng, vững chãi và trở thành con người giàu tình yêu thương, giàu sự sẻ chia, và là một người mà biết cái giá trị cân bằng nữa. Các anh chị biết giá trị cân bằng nữa. Và đây các anh chị đã có đầy trong mình những cái giá trị tốt đẹp. Đó là tình yêu thương, đó là ánh sáng trí tuệ. Thì các anh chị đang muốn gieo đến cái nguồn suối này. Các anh chị đang đưa cái giá trị của bản thân mình để được gieo xuống cái mảnh đất tốt, mảnh đất màu mỡ này. Thì các anh chị sẽ là cái người được kết thúc cái bài học đó. Và kết thúc của cái bài học này, các anh chị nhìn thấy chưa? Là một mối quan hệ được gắn kết với nhau về một cái cuộc sống, được đi bên cạnh nhau để được trao yêu thương với nhau, và được đi bên cạnh nhau để được xây đắp cùng nhau đó. Và các anh chị ơi, trong cái trải bài mà liên quan đến tâm linh như thế này thì các anh chị thấy rằng nó chính là một cái cuộc hành trình của hai người, của hai cái con linh hồn của chúng ta được đến để chúng ta được tương tác, để được yêu thương, để được chia sẻ và để được học hỏi. Do vậy mà các anh chị sẽ có được những cái hạnh phúc như thế này. Và có những người nói rằng như vậy có được kết hôn hay không, thì Huệ ở đây Huệ không nhìn rõ là kết hôn hay không. Nhưng khi chúng ta đã là những người bạn của chúng ta, ở đây người ta gọi đó là bạn đời. Bạn đời thì kết hôn hay không kết hôn không quan trọng lắm. Bạn đời ở đây là những người mà đồng hành cùng nhau, cùng yêu thương nhau, và nó còn cao đẹp hơn cái giá trị mà chúng ta bị ràng buộc. Đó, thì ai muốn kết hôn thì kết hôn các anh chị nhé, còn ai không muốn kết hôn thì vẫn đi cùng đồng hành cùng nhau nhé. Đó, thì không có quan trọng về cái giá trị mà liên quan đến cái vấn đề pháp luật đâu, mà đây là liên quan đến vấn đề về con người, về nhân quả và về giá trị đạo đức các anh chị nhé. Và đây chính là một cái sự thành tựu, một sự thành tựu của anh chị sẽ được đền đáp trong cái mối quan hệ này. Các anh chị khi có một cái niềm tin vào cái mối quan hệ của các anh chị, và các anh chị học được những bài học do họ mang đến cho các anh chị, thì các anh chị trở thành những con người mà chúng ta đầy những cái giá trị được yêu thương, đầy những khoang cảm xúc được lấp đầy, đầy những giá trị hạnh phúc trong thân tâm của các anh chị. Và các anh chị trở thành những người mang cái giá trị như là Huệ nói, chữa lành nữa nhé. Bởi vậy mà đây chính là cái giá trị mà trọn vẹn trong một cái mối quan hệ. Tại sao anh chị yêu họ? Và cái quá trình hành trình yêu cái con người mà các anh chị đang tương tác, mà đang nghĩ đến đấy, thì các anh chị sẽ được cái giá trị gì, và các anh chị sẽ trở thành con người như thế nào. Thì đây là cái kết thúc trải bài của các anh chị tụ 1 nhé. Bởi vì Huệ thấy rằng cái kết thúc viên mãn đó chính là các anh chị sẽ trở thành những người bạn đời của nhau. Và cái người bạn đời này sẽ là những người mà cùng khiêu vũ trên cái cuộc hành trình của cái kiếp này. Và chúng ta sẽ trưởng thành thật sự. Và khi các anh chị nghe cái trải bài này, các anh chị là những người mà phát triển về cái tâm thức rất là tuyệt vời. Các anh chị có trực giác cao, các anh chị có gọi là thiên hướng về
về phát triển tâm linh. Các anh chị là những người có mang giá trị chữa lành nữa các anh chị nhé. Con số 2 là con giá trị chữa lành. Và các anh chị là những người mà gieo cái giá trị yêu thương cân bằng rất là tốt nữa. Đó, như vậy là cái năng lượng của các anh chị trong tụ 1 của hôm nay về cái mối quan hệ tình yêu của các anh chị nó như vậy. Và vậy xem với cái viên đá màu nó hơi là màu xanh nam là một tí, dương một tí. Đây. Cái mối quan hệ của các anh chị này nó không nhanh đâu. Mối quan hệ này nó không nhanh đâu các anh chị ạ, slow down. Có nghĩa là nó đến chậm, nó chậm nhưng mà giúp cho anh chị cứ có đạt rất nhiều các giá trị ở đó. Còn nếu các anh chị không có sự kiên nhẫn, các anh chị thiếu đi cái giá trị mà xây dựng bản thân mình, thiếu đi cái cuộc hành trình phát triển bản thân mình, thì các anh chị có thể sẽ đánh mất cái người thầy này, đánh mất cái mối quan hệ này. Bởi vì khi trong mối quan hệ nào cũng như vậy, nếu chúng ta nóng vội, nếu như chúng ta không có cái sự tin tưởng, hoặc là chúng ta không có một cái sự phát triển bản thân mình để thấu hiểu ra được cái giá trị của cái mối quan hệ đó, thì chúng ta sẽ tự đánh mất nó. Và chúng ta sẽ có những cái bài học mà chúng ta lại phải học đi học lại. Đó nhé các anh chị nhé. Cảm ơn các anh chị rất nhiều. Và cái năng lượng ở đây thì Huệ đang nhìn thấy rằng anh chị là chị nữ xem nhiều hơn. Do vậy mà cái người đàn ông của các anh chị rất là bảnh luôn nhá, đẹp lắm ấy. Và có một cái người ta gọi là cái chất men nam ở trong người rất là cao, chuẩn men luôn. Đó nhá các anh chị nhé. Cảm ơn các anh chị tụ 1 rất nhiều. Đó. Thế bây giờ Huệ sẽ cảm ơn các anh chị tụ 1 nha. Nếu các anh chị tụ 1 mà đang là cái người như này này, bởi vì cái người đang thức tỉnh này, Huệ rất muốn biết được các anh chị đang ở cái giai đoạn nào. Nếu các anh chị có cái nhu cầu liên hệ với Huệ thì liên hệ qua cái Zalo riêng nhé. Bởi vì Huệ có, ngoài cái việc tarot này, Huệ còn có biết được cái nữa, đó là cái vận mệnh đường đời của mỗi người. Thì Huệ sẽ cho các anh chị thông điệp cụ thể hơn nhé. Bởi vậy mà Huệ rất cảm ơn các anh chị nếu như có liên hệ riêng với mình, để cùng nhau nắm tay nhau cùng phát triển về cái giá trị tâm thức của mỗi người nhé. Đó, thì đây giờ đến các anh chị tụ 2 nào. Cảm ơn các anh chị tụ 2 đã có sự đón chờ. Đó, các anh chị tụ 2 đây, lại để đây đã nhé. Nào, bây giờ Huệ sẽ đi check năng lượng của anh chị tụ 2. Huệ sẽ đổi cái bài để check năng lượng của anh chị tụ 2. Các anh chị tụ 2 mến chào các anh chị rất nhiều. Và cảm ơn các anh chị. Nếu lần đầu tiên biết đến kênh của Huệ thì các anh chị hãy đăng ký kênh nhé. Và YouTube thì luôn ưu tiên những video có nhiều cái like, nên các anh chị hãy hoan hỉ like cho Huệ một cái nhé. Đó. Và chúng ta hãy cùng đi check năng lượng của cặp đôi thứ 2. Các anh chị với câu hỏi là tại sao các anh chị yêu họ? Mối quan hệ này nó đang mang lại cho các anh chị những giá trị gì nhé? Thì tại sao người ta yêu họ đã? Đó, năng lượng của cặp đôi thứ 2 mở ra đã có một ông mặt trời lên sáng rồi. Ông mặt trời lên sáng. Vì sao các anh chị yêu họ? Thì đây Huệ nhìn thấy rằng năng lượng của các anh chị hoặc là họ nhé, đây là cái năng lượng mà nó có thông với nhau, bởi vì chúng ta xem cùng một mối quan hệ mà. Đấy. Thì với cái năng lượng này thì Huệ đang nhìn thấy rằng với các anh chị tụ 2 ấy, thì những người đang xem trải bài này thì các anh chị là một trong những người mà có một cái trí tuệ rất là khai mở, khai thông, hay là cái khác anh chị đã đạt được đến cái đỉnh của về cái khai thông trí tuệ rồi đấy. Có nghĩa là anh chị đã có một cái sắc bén cũng giống như là một cái độ trưởng thành về cái trí tuệ của mình. Đó. Và các anh chị ở đây thì Huệ nhìn thấy rằng hai người đang tương tác với nhau ở đây là những người mà đã được có những cái giá trị mà có thể các anh chị đã có những cái sự kết nối sâu sắc mà để có một gia đình hoặc là con với nhau rồi đây này. Đó nhé, kết nối sâu sắc, có gia đình hoặc là có con với nhau, hoặc là các anh chị đã có những cái nhân duyên trước đó nó đã từng có những đứa trẻ. Do vậy mà khi ra trải bài nó hiện lên những đứa trẻ, và những đứa trẻ này là cái cầu nối, kết nối cũng như là cái sự yêu thương của các anh chị dành cho chúng. Thế thì trong cái mối quan hệ này thì Huệ nhìn thấy cái năng lượng mà các anh chị có những cái, Huệ nói rằng có những cái tình cảm mà nó đã có cái
cái sự sâu sắc, hoặc là những cái tình cảm nó đã có sự trải qua, để bây giờ giữa các anh chị là có những cái đứa trẻ. Đứa trẻ này là những cái cầu nối để mang đến cái sự hạnh phúc cũng như là cái sự vui tươi cho các anh chị. Và đôi lúc thì các anh chị vẫn có cái sự phân vân, cân nhắc để xem là giữa cái sự lựa chọn để đi đến hôn nhân, có nghĩa là đi đến cái sự gắn kết một cách chặt chẽ hơn bằng cái giấy tờ ấy, hoặc là gắn kết về ở với nhau hay không ấy, thì các anh chị có cái sự phân vân nhá. Các anh chị vẫn phân vân này, có lên đồng hóa về hay không, hay là chúng ta chỉ mang cái tình yêu thương thôi, chúng ta chỉ có cái giá trị mà yêu nhau như thế thôi để giúp cho chúng ta có cái sự hạnh phúc thôi. Thế nhưng mà cái sự băn khoăn đó của các anh chị nó vẫn luôn xảy ra. Có nghĩa là cái giá trị năng lượng ở trong cái tụ hai này thì mình nhìn thấy rằng các anh chị ta đều là có quá khứ. Nếu như không quá khứ của cặp đôi này thì là quá khứ của cái người cũ của các anh chị. Đó, người cũ của anh chị, chứ không phải là chúng ta trọn vẹn với nhau là những người mới đâu nhé. Đó, bởi vậy mà với cái tụ hai của chúng ta thì Huệ nhìn thấy rằng cái năng lượng của các anh chị là ở cái năng lượng mang giá trị phát triển cao. Nhưng để gắn kết với nhau, để đi đồng hành cùng nhau thì các anh chị vẫn có sự phân vân. Sự phân vân của một là nhìn về cái quá khứ, anh chị lại đang có cái lo sợ về không biết được mình có lên gắn kết hay không. Hai là nhìn về những đứa trẻ thì các anh chị lại nghĩ rằng không biết được những cái sự gắn kết này có mang lại hạnh phúc cho những đứa trẻ hay không. Đó, nên các anh chị có sự phân vân rất nhiều nhé. Các anh chị phân vân rất nhiều. Thế nhưng mà khi nó đã có cái lá bài của 4 gậy rồi thì có nghĩa là đây là một cái sự sắp đặt của vũ trụ. Các anh chị gặp nhau và các anh chị gặp nhau, các anh chị tương tác với nhau, các anh chị yêu nhau để làm gì? Để giúp cho các anh chị xóa đi những cái mà các anh chị vẫn thường bị mắc. Đó là các anh chị vẫn nghĩ về những cái đổ vỡ, nghĩ về những cái băn khoăn, nghĩ về cái rào cản và nghĩ về những cái xa xôi mà các anh chị không nghĩ về những cái ngay gần hiện tại. Đó, bởi vậy mà khi vũ trụ gắn kết các anh chị lại với nhau để giúp cho anh chị có được những cái sự thay đổi về suy nghĩ, thay đổi về nhận thức và thay đổi cả về cái hành động của các anh chị nữa nhé. Và biết đâu những cái đứa trẻ này chính là cái cầu nối và mang lại cho các anh chị những cái niềm an vui, hạnh phúc. Thì các anh chị phải nhìn rõ rằng trên đầu của đứa trẻ nó có những cái sự nguồn sáng như vậy. Đâu có phải anh chị quá cân nhắc như thế này đâu. Đó, như vậy cái mối quan hệ ở tụ hai này Huệ thấy rằng các anh chị yêu thì có yêu. Đấy, có sự yêu thương và có cái sự mà vui, người ta gọi là những bữa tiệc vui. Thế nhưng các anh chị lại đang có sự băn khoăn rất nhiều trong cái mối quan hệ này. Có lên đến với nhau một cách là trọn vẹn để mà mang lại cho nhau cái sự kề bên nhau hay không, hay chúng ta vẫn có cái khoảng cách để chúng ta chỉ yêu mà chúng ta cùng đồng hành thôi. Đó, thì Huệ xem nhé, xem tiếp về cái câu hỏi tiếp theo là các anh chị yêu họ như thế, yêu họ vì sao yêu họ nữa nhé. Đó, bởi vì đây nó chỉ giải thích cho cái năng lượng của các anh chị thôi. Đó, năng lượng của anh chị nó đang như vậy thì bây giờ các anh chị sao yêu họ nhé. Vì sao các anh chị yêu họ? Vì sao các anh chị yêu họ? Đó, các anh chị yêu họ bởi vì ở trong con mắt của các anh chị nhìn thấy họ là những người mà có một cái nội tâm rất là đẹp, có một cái giá trị về sự hợp tác, một giá trị về nội tâm, một giá trị về an nhiên, cũng như là có một cái sự nhiệt huyết, một cái sự thành tựu nào đó. Đó, và cái quan trọng nhất mà các anh chị ở tụ hai của chúng ta được đón nhận ở đây thì Huệ thấy rằng các anh chị có một cái sự tương đồng về cái, người ta gọi đó là cái trí tuệ của hai anh chị. Nó tương đồng nhau, con giống như là nó thấu hiểu nhau. Nó rất là thấu hiểu nhau về cái sự tương quan giữa cái trí của chúng ta. Các anh chị có thể cùng là những người rất là sắc, cùng là những người rất là có một cái sự gọi là quyết liệt, quyết định, cũng như là cái giá trị bên trong của anh chị Huệ miêu tả nó nhìn những cái lá mà nó có cái vua kiếm với lại nữ hoàng kiếm này, Huệ cảm thấy rằng các anh chị có một cái sắc lạnh trong đó.
Nên Huệ miêu tả ở đây là anh chị nó giống nhau thì nó hút nhau. Có nghĩa là hai người cũng là những người mà mang lại cho cảm giác là đối phương của mình có một cái sức hút về cái sự nhạy bén, về một cái sự nhanh trí, về một cái giá trị quyết đoán ở trong đó. Đấy, cái đấy là cái mà để các anh chị được hút nhau, nó là như vậy. Có nghĩa là nó như là tương đồng nhau về cái giá trị mà cách nhìn nhận cuộc sống. Cái thứ hai nữa là các anh chị hút nhau ở đây, đó là các anh chị có một cái sự tương tác liên quan đến một cái công việc gì đó. Mà khi các anh chị tương tác với nhau thì nó rất là tốt, nó rất là hoàn thành và nó mang lại cho nhau những cái giá trị về vật chất nữa. Bởi vậy mà trong cái sự thu hút này nó có cả cái giá trị liên quan đến tài chính nữa các anh chị nhé. Cái sự tài chính này là như thế nào? Có nghĩa là các anh chị cảm thấy rằng đến bên nhau mà các anh chị không có cái sự mà mang cái sự mà lợi dụng nhau về tài chính đâu. Mà đây là các anh chị có một cái sự gì cảm thấy rằng tự sung túc trong cái tài chính của chính các anh chị. Nên các anh chị không có cái sự, người ta gọi là mối quan hệ chưa có cái sự lợi dụng gì cả. Mà chúng ta chỉ là cái sự nhìn thấy nhau như vậy là chúng ta có cái sự muốn trao cho nhau. Đấy, chứ không phải là đến để mà lợi dụng nhau. Và các anh chị còn nhìn thấy ở trong nhau nữa, đó chính là cái người mà mang lại cho mình những cái thành tựu mà cái người đó đang phát triển, đang đi trên hành trình, và người ta sẽ mang lại cho mình những cái thành tựu đó. Thì đấy chính là cái năng lượng mà các anh chị nhìn thấy ở nhau, để chúng ta có một cái gọi là khoang cảm xúc của mình được lấp đầy như vậy. Ở cặp đôi thứ hai này thì Huệ nhìn thấy rằng các anh chị không giàu cảm xúc một cách yếu đuối, mà các anh chị soi bên nhau bằng trí tuệ, soi bên nhau bằng một cái người ta gọi là cái giá trị mà đồng hành với nhau ở cái ngưỡng là cùng cùng có cái sắc về cái giá trị nhìn cuộc sống. Các anh chị rất là người ta gọi quyết liệt đó. Và các anh chị đến bên nhau để dường như là chữa lành cho nhau ấy, chữa lành cho nhau về những cái sự tổn thương, về những cái sự buồn của quá khứ đó, sự tổn thương và sự buồn của quá khứ. Và các anh chị, nếu như cái bài học mà các anh chị đến bên nhau để chữa lành tổn thương và cái bài học của quá khứ này mà các anh chị giành được, và các anh chị phát triển để cho nó qua đi được, thì các anh chị sẽ gọi là xong cái bài học mà các anh chị tương tác với nhau đấy. Thế nhưng mà Huệ thấy rằng cả hai người vẫn đang ôm ấp những cái nỗi buồn, những cái nỗi buồn nào đó mà các anh chị chưa có một cái thời khắc để mà ngồi lại để các anh chị có một cái sự chia sẻ mang cái giá trị mà sâu sắc hơn. Bởi vì các anh chị có cái tôi rất là cao. Đây giờ Huệ mới nhớ ra, đó là định đọc rồi nhưng mà nó lại quên mất, đó là cái tôi của hai người. Hai người ở trong tụ hai này có cái tôi. Với cái tôi như vậy thì nên các anh chị cũng hút nhau đấy, để soi lại cho nhau. Bởi vì sao? Bởi vì anh chị đều có cái tôi lớn, thì anh chị phải gặp một cái người có cái tôi lớn hơn. Thì không biết là ai sẽ chiến thắng ai đây. Bởi vì là khi cái tôi của mình vẫn cao thì mình không soi được mình phải nhờ có một người có cái tôi cao hơn. Và cái cao ở đây là không phải là cao hơn các anh chị, mà từ trước đến giờ các anh chị chưa gặp ai có cái tôi như vậy. Nên là các anh chị sẽ gặp được cái người với cái tôi như vậy, để các anh chị soi lại vấn đề, để các anh chị sẽ nhận ra được giá trị của bản thân mình nhé. Đó. Vậy khi nào các anh chị hạ được cái tôi xuống, các anh chị biết ngồi lại với nhau, các anh chị biết chia sẻ với nhau về những cái còn băn khoăn trong cái con người của các anh chị, thì các anh chị sẽ có cái bài học từ cái mối nhân duyên này. Đó. Đây, giờ tiếp theo nữa nha, các anh chị tự hai tiếp theo nữa này. Như vậy cái cuộc hành trình của các anh chị sẽ bao lâu, bao xa để các anh chị học được bài học ở bên nhau. Đó nha. Ra toàn những lá gậy thôi, có nghĩa là mang lại cho các anh chị những cái sự đốt cháy bên trong mình, không còn băng giá như thế này nữa đâu. Đó, khi nào các anh chị sẽ vượt qua cái giai đoạn mà buồn, giai đoạn mà ngắt, hoặc là giai đoạn mà cứ mang tính chất là cân nhắc như thế kia, thì đó là khi các anh chị biết hướng vào bên trong bản thân mình. Biết hướng vào bên trong bản thân mình là soi lại, nhờ cái người này đến này, nhờ cái người này đến với mình mà hai người soi lại mình, soi lại với chính chúng ta. Đấy, giống như chúng ta trong những cái lúc mà chúng ta, đây là lá dầm buôn nhé các anh chị, thực ra là các anh chị có tiền kiếp với nhau rồi đấy.
không phải là đến kiếp này mới gặp đâu, mà đến kiếp này là kiếp mà hẹn ước của chúng ta là cần gặp lại nhau để xem cái cuộc hành trình của chúng ta nó được đi đến đâu với nhau rồi. Nó được mang lại cho chúng ta trên cái cuộc hành trình này nó đã có một cái sự thắp sáng đến đâu rồi, thì các anh chị kiếp này lại gặp lại để làm gì? Bởi vì không phải mình, bởi vì Huệ nói như vậy là bởi vì qua cái tụ hai này Huệ nhận thấy rằng các anh chị không phải là cái người mà mới lớn, nên các anh chị đã có trải nghiệm cuộc sống nhiều rồi. Khi trải nghiệm cuộc sống nhiều rồi các anh chị vẫn bị tổn thương do các anh chị đã có những cái sự phát triển về tâm trí rồi, nhưng các anh chị vẫn chưa biết cái sự soi về chính mình, chưa có cái sự bao dung, chưa có cái sự hạ cái tôi mình xuống, có cái bản ngã mình vẫn cao, mình vẫn ngất lên, thì chúng ta sẽ khó có thể soi vào mình được. Thì tiền kiếp này chúng ta gặp lại nhau để soi chiếu. Và đây chính là lá bài liên quan đến tiền kiếp này, dầu môn nhá. Bởi vậy mà với những người mà liên quan đến trong cái mối quan hệ của các anh chị này, là khi các anh chị thắp sáng được lên cái ngọn lửa ở trong tim của các anh chị, trong tâm của các anh chị, nó không còn băng giá mà nó sẽ là những ngọn lửa để trở thành những ngọn lửa ấm áp. Ngọn lửa này sẽ mang lại cho các anh chị cái tình yêu, mang lại cho các anh chị một cái sự bao dung, và mang lại cho các anh chị cả những cái sự từ bi nữa. Thì các anh chị không còn có cái cách nhìn cuộc sống với một chiều như thế này nữa, chỉ nhìn thấy nỗi buồn mà không có nhìn thấy cái niềm vui ở phía sau đó, không thấy niềm vui từ trên ánh mặt trời đang tỏa xuống. Do vậy mà các anh chị sẽ nhận ra được vấn đề khi anh chị thắp sáng được ngọn lửa trong tim, và các anh chị sẽ buông những cái kiếm này đi này, buông những cái sắc lạnh của các anh chị đi, để các anh chị thắp lên cái ngọn lửa ấm áp. Đây là cây ngọc oan nữa này, đấy, thắp lên những cái ngọn lửa ấm áp từ trong trái tim, từ trong sâu thẳm. Và các anh chị sẽ là cái người mà người ta gọi là hân hoan, hoan hỉ với chính cái cuộc sống của mình. Đấy. Đây các anh chị có giá trị nhưng các anh chị chưa hoan hỉ, các anh chị chưa hân hoan, thì đây chính là con người đã đạt được cái điều đó này. Đó. Bởi vậy mà cả ba lá bài đều mang lại cái giá trị mà thắp sáng cái ngọn lửa trong tim, mang lại cái giá trị ấm áp yêu thương của các anh chị. Thì cái bài học mà các anh chị đến tương tác với nhau các anh chị đã đạt được. Và khi đó thì cái buồn đau này, các bạn anh chị ra cả 5 lá bài này đều đấy, 5 kiếm này, 6 kiếm này, 5 cốc này, 6 kiếm này, rồi 5 kiếm nữa. Bởi vậy mà các anh chị sẽ bỏ đi cái buồn đau này, trở lên con người chỉ còn cái sự ấm áp yêu thương này nữa thôi. Các anh chị không còn phải sắc lạnh đau đầu như thế này nữa. Thì đây chính là cái bài học của các anh chị sẽ được kết thúc. Và các anh chị đến với nhau, tương tác với nhau để mang lại cho nhau những cái giá trị đó. Thế thì Huệ sẽ xem tiếp cho, bởi vì cái lá bài này không biết là kết thúc mới chỉ cho cá nhân thôi, cho 2 người để đến như thế thôi, thì 2 người liệu có một cái sự gắn kết nào không? Bởi vì cái tương tác của các anh chị nó là liên quan đến cái sự tương tác của vũ trụ, liên quan đến tiền kiếp, thì Huệ xem là nó còn có cái giá trị nào mang lại cho các anh chị bài học gì nữa hay không với cái người yêu này nhé các anh chị nhé. Và cái người này mà các anh chị học được cái bài học mà trao yêu thương từ tim, từ cái trái tim của mình nồng ấm đi rồi, thì ngay hạnh phúc ngay trong các anh chị được hưởng này. Dù các anh chị làm gì đi chăng nữa thì cái hạnh phúc nó phải được xuất phát từ trong tâm của mình đi ra. Thì cái hạnh phúc đó là cái hạnh phúc mà mang lại cho chúng ta một cái sự giá trị cao vời nhất. Còn nếu như chúng ta vẫn chỉ mong đón nhận từ người khác đến, thì người ta không cho nữa, thì chúng ta lại mất đi cái hạnh phúc đó. Nên là đây, cái bài học ở đây nó là bài học mà cần dạy cho các anh chị cái bài học đó là hạnh phúc phát triển từ bên trong con người của chúng ta trở ra. Có nghĩa là chúng ta cần phải có cái năng lượng hạnh phúc từ tâm nhá. Người ta gọi là tự hạnh phúc đấy. Thế thì Huệ xem tiếp nhé. Xem tiếp xem là cái cặp đôi này nó sẽ thế nào nữa nào. Rõ ràng là vẫn cứ rất là yêu thương, vẫn rất là nhớ, vẫn rất là có những cái hồi ức, hồi tưởng, nhưng trong lòng thì buồn. Đó, cả hai chứ không phải một đâu nha. Thế thì Huệ xem cái bài học này, khi cái hành trình của các anh chị đã học được cái giá trị này rồi, thì các anh chị sẽ tiếp tục ra sao? Ôi, các anh chị chuyển hóa nha. Là 20 là sự chuyển hóa, và các anh chị sẽ có sự trở thành những người mà không còn cái sự sắc lạnh lắm nữa, mà chúng ta trở thành những người đó. Rồi, đây, các anh chị có sự chuyển hóa. Cái mối quan hệ này mối quan hệ chuyển hóa các anh chị ạ. Chuyển hóa sẽ có một cái sự thay, người ta gọi là thay
giống như là một sự tái sinh, chuyển hóa tái sinh, thay con người khác luôn ý. Chuyển từ con người mà có một cái ý chí sắc lạnh này, ý chí mà không có nghĩa là có một cái gì đó nó rất là lạnh trong tâm, lạnh trong tim của chúng ta, chuyển thành một con người có cảm xúc và chấp nhận, biết yêu thương, biết chấp nhận mọi thảy những cái giá trị đến với mình. Và người ta có một cái sự gọi là giá trị mang lại cho họ cái hạnh phúc từ bên trong. Đó nha. Đó. Thế thì Huệ nhìn thấy cái cuộc hành trình của các anh chị tụ hai này thì Huệ cũng không có nhìn rõ ra về, bởi vì đây chỉ là nói là vì sao các anh chị yêu họ, và hỏi đến câu hỏi số 3 rồi để xem các anh chị đồng hành với nhau mang lại cho nhau giá trị như thế nào, thì cũng chỉ ra cái giá trị thay đổi bản thân của anh chị thôi. Cái còn cuộc hành trình của các anh chị nó còn đi bao lâu bao xa như thế nào nữa, thì khi các anh chị đạt được cái này rồi thì các anh chị sẽ lại tiếp tục nhé, bởi vì vũ trụ mới dẫn dắt các anh chị đến đấy thôi. Và cái cột đá năng lượng của các anh chị đây, hãy xem là cái lá bài này mang lại cái gì. Ôi trời, nó chẳng có cái các anh chị ra sao các anh chị soi gương của anh chị như vậy. Vậy các anh chị làm sao các anh chị hút cái người như vậy, nên đây là một mối quan hệ soi chiếu lẫn nhau. Soi chiếu lẫn nhau các anh chị nhá. Một mối quan hệ soi chiếu lẫn nhau. Và khi các anh chị soi chiếu nhau thì ra y như nhau. Vậy các anh chị soi chiếu lẫn nhau, chúng ta yêu cái người này là người ta giống y hệt mình, và người ta đến với mình và mình đến với người ta là do sự sắp đặt vũ trụ, để vũ trụ cho hai cái người này là có sự tương phản lẫn nhau. Như vậy các anh chị ở trong tuổi 2 này nhé, nếu mà khi các anh chị đón nhận được cái sự buồn từ cái người kia mang lại ấy, thì họ cũng là cái người mà đang đón nhận được cái nỗi buồn của từ các anh chị mang lại, bởi vì hai người nó có sự tương đồng như nhau như vậy. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là anh chị cũng làm họ tổn thương, chứ không phải là chỉ họ làm tổn thương anh chị đâu. Và cái thứ hai nữa là nếu như khi các anh chị thay đổi được các anh chị để trở thành con người ấm áp và con người biết bao dung chia sẻ, thì họ cũng là cái người được như vậy. Vậy các anh chị ở cái bài học này là các anh chị như nào? Các anh chị chuyển hóa mình, phát triển mình, thì họ cũng tự dần sẽ làm như vậy. Chứ chúng ta không thay đổi được họ. Chúng ta không thay đổi được họ, và chúng ta chỉ là một tấm gương để cho họ phản chiếu thôi. Và vũ trụ dạy cho chúng ta bài này nhé. Bài là chúng ta là tấm gương phản chiếu của cái người tương tác với chúng ta. Do vậy mà khi các anh chị ở tuổi 2 của chúng ta thành công trên con đường phát triển con người của chúng ta, chuyển hóa chúng ta, thì chúng ta sẽ gặt hái được cái con người này mà chúng ta không phải mất công sức là làm cho họ xoay chuyển, mà mình xoay chuyển mình. Vậy mình xoay chuyển mình dễ hơn hay là mình đi xoay chuyển người khác dễ hơn hả các anh chị, đúng không nào? Đó, vậy cái mối nhân duyên của các anh chị tuổi 2 này thực sự là một bài học soi chiếu. Còn các anh chị yêu họ là sự sắp đặt của vũ trụ đến, mang cái giá trị tiền kiếp, mang cái giá trị mà của vũ trụ tác động tiền kiếp. Và các anh chị sẽ là cái người mà cùng nhau học tập, cùng nhau dẫn dắt và cùng nhau soi chiếu lại bên nhau nhé các anh chị nhé. Và đây cũng chính là một cái trải bài cũng rất là hữu ích, rất là vui, mà Huệ cảm thấy rằng khi gặp những cái trải bài mà ra những cái lá bài mà mang cái thông điệp rõ ràng của vũ trụ này rồi, chúng ta là những người mà hãy đón nhận và hãy là những người mà chỉnh sửa chính mình. Bởi vì chính mình công nhận mình, chỉnh mình, yêu thương mình là cái giá trị mà mình làm được, bởi vì nó thuộc về mình mà. Thế còn nếu như chúng ta cứ yêu cầu người khác thay đổi mà trong bản thân của chúng ta không thay đổi thì làm sao mà chúng ta làm được, đúng không nào? Đó, bởi vậy mà đây là những cái trải bài mà Huệ thấy rằng có rất là ý nghĩa. Và cảm ơn các bạn tuổi 2 rất nhiều. Và những cuộc hành trình của chúng ta còn tiếp tục. Những bạn nào có mong muốn được nghe những câu chuyện riêng của bạn và được chia sẻ những câu chuyện riêng của các bạn và giải quyết những cái vấn đề riêng của các bạn, thì hãy liên hệ với Huệ qua số Zalo Huệ đặt trên đấy nhé. Cảm ơn các anh chị rất nhiều và hẹn gặp lại các anh chị ở các trải bài tiếp theo.